Hello everyone, welcome to my channel. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh của Tiến Vlog. Hiện tại thì Tiến Vlog đang có mặt tại ngã ba đường Lê Thánh Tôn và đường Nguyễn Thiện Thuật nha mọi người. Tiến Vlog vừa mới đi làm về các bạn ạ. Từ công ty của mình mà ra tới vị trí này thì cũng rất là gần, chỉ khoảng 1 phút chạy xe máy thôi mọi người. Và ở video ngày hôm nay, Tiến Vlog sẽ chia sẻ đến với các bạn con đường Nguyễn Thiện Thuật ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa nha mọi người. Bây giờ thì mời mọi người cùng đi tham quan với Tiến Vlog nhé. Let's go. Bây giờ là hơn 5 giờ chiều rồi nha mọi người. Cũng là giờ tan tầm mọi người đi làm về đấy các bạn ạ. Nhưng các bạn có thể nhìn thấy con đường Nguyễn Thiện Thuật khá là vắng vẻ đúng không ạ? Đây là con đường một chiều nha các bạn. Ngày xưa thì đường Nguyễn Thiện Thuật là đường 2 chiều, nhưng sau này thành phố đã thay đổi và đường Nguyễn Thiện Thuật bây giờ chỉ còn là đường một chiều thôi các bạn ạ. Con đường Nguyễn Thiện Thuật ở thời điểm mà chưa có dịch bệnh thì lúc nào cũng tấp nập mọi người ạ. Và đây được người ta thường gọi là con đường dành cho khu phố Tây. Tức là ở đây tập trung hầu như là du khách nước ngoài sinh sống ở tại con đường này thôi các bạn ạ. Vì là đường một chiều cho nên mặc dù là giờ tan tầm mọi người đi làm về, nhưng lưu lượng người tham gia giao thông cũng không đông đúng không mọi người? Các bạn có thể nhìn thấy lượng người tham gia giao thông rất là ít. Đây là ngã tư giao giữa đường Nguyễn Thị Minh Khai và đường Nguyễn Thiện Thuật nha mọi người. Mình sẽ quay một chút tại vị trí này cho mọi người xem nhé. Nếu như các bạn rẽ phải thì sẽ đi ra hướng đường Vân Đồn và ra đường Lê Hồng Phong đấy mọi người. Còn nếu như các bạn rẽ trái thì đi ra hướng đường Trần Phú nha các bạn. Và bây giờ Tiến sẽ tiếp tục di chuyển sang hướng đường Nguyễn Thiện Thuật nha các bạn. Vì đường Nguyễn Thiện Thuật còn khá là dài cho nên mình sẽ chia sẻ đến với các bạn hết toàn bộ khung cảnh ở hai bên đường của đường Nguyễn Thiện Thuật, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa nha các bạn. Con đường này thì Tiến Vlog cũng ít đi các bạn ạ. Vì là đường một chiều, với lại cũng không cùng hướng mà Tiến đi làm đấy các bạn. Thành ra Tiến cũng ít đi qua con đường này. Mọi người cũng dễ dàng nhận thấy một điều là ở hai bên đường Nguyễn Thiện Thuật rất nhiều khách sạn, rất nhiều cửa hàng kinh doanh buôn bán. Tuy nhiên, theo như Tiến nhìn thấy thì ở đây hàng quán cũng đóng cửa rất là nhiều và khách sạn thì cũng thưa thớt khách các bạn ạ. Vì tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn ra rất là phức tạp ở trên toàn thế giới. Còn ở Việt Nam thì dịch bệnh đã được khống chế hoàn toàn. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại bây giờ, tức là đầu năm 2021 và cũng là những ngày cuối năm âm lịch, năm con chuột đấy các bạn. Thành ra người dân ở Việt Nam cũng không có đi du lịch nhiều. Chính vì vậy thành phố Nha Trang bây giờ cũng tương đối là vắng vẻ các bạn ạ. Hiện tại thì Tiến Vlog đang đứng tại ngã tư đường Trần Quang Khải giao với đường Nguyễn Thiện Thuật nha các bạn. Ngày xưa thì đường Nguyễn Thiện Thuật chỉ đến tại vị trí này là kết thúc đấy các bạn. Lúc đó thì sân bay Nha Trang vẫn còn nằm ở khu vực này. Và sau này khi sân bay Nha Trang được chuyển vào thành phố Cam Ranh thì lúc này đường Nguyễn Thiện Thuật được mở rộng và nối dài ra đấy các bạn.
Và đoạn đường nối dài này Tiến cũng chưa đi bao giờ các bạn ạ. Đây là lần đầu tiên mà Tiến đi qua khu vực đường Nguyễn Thiện Thuật nối dài đấy các bạn. Và để xem coi thử là đường Nguyễn Thiện Thuật nối dài bây giờ sẽ như thế nào nha mọi người. Ở phía bên tay phải các bạn là bệnh viện Quân y 87 nè mọi người. Tiến cũng nghe nói bệnh viện Quân y 87 nằm ở đường Nguyễn Thiện Thuật, nhưng mà từ trước tới giờ thì Tiến cũng chưa đến khám bệnh ở đây bao giờ các bạn ạ. Và đây cũng là lần đầu tiên mà Tiến nhìn thấy bệnh viện Quân y 87. Bệnh viện nhìn rất là hoành tráng các bạn ạ. Để mình quay một chút khung cảnh tại đoạn đường Nguyễn Thiện Thuật mà có vị trí là bệnh viện Quân y 87 cho các bạn xem nhé. Đây là tòa nhà chính của bệnh viện Quân y 87 nè các bạn. Mặt tiền đấy các bạn ạ. Nhìn rất là hoành tráng. Bây giờ thì Tiến Vlog tiếp tục di chuyển trên con đường Nguyễn Thiện Thuật nha các bạn. Đoạn này là gần cuối của đường Nguyễn Thiện Thuật rồi các bạn ạ. Vì mình xem ở trên bản đồ thì mình biết được đây là đoạn đường cuối của Nguyễn Thiện Thuật. Và qua đoạn đường này thì không còn là đường một chiều nữa các bạn ạ, mà mình nhìn thấy là đường hai chiều. Và ở đây là điểm cuối cùng của đường Nguyễn Thiện Thuật nha các bạn. Bây giờ thì Tiến Vlog rẽ sang hẻm 86 đường Trần Phú để đi ra con đường chính của đường Trần Phú nha các bạn. Đây là khu vực hẻm 86 đường Trần Phú, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa nha các bạn. Mặc dù gọi là hẻm nhưng mà con đường này được phân hai làn đường nha các bạn. Đường rất là rộng. Bây giờ mình tiếp tục di chuyển để đi ra hướng đường Trần Phú và trở về nhà đấy các bạn. Sau khi ra khỏi hẻm 86 Trần Phú thì mình sẽ di chuyển trên con đường Trần Phú hướng về phường Vĩnh Nguyên đấy các bạn. Và mình sẽ quay lại một chút đoạn đường từ hẻm 86 Trần Phú đi về phường Vĩnh Nguyên để các bạn theo dõi nhé. Và các bạn đừng quên like, bình luận, chia sẻ và đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Xin chào mọi người. Hiện tại thì Tiến Vlog đang đứng tại ngã ba đường Trần Phú giao với hẻm 86 Trần Phú này mọi người. Nếu như các bạn rẽ trái thì là hướng đi sang trung tâm thành phố Nha Trang nha các bạn. Còn nếu như các bạn rẽ phải thì là đi về hướng phường Vĩnh Nguyên. Và bây giờ thì Tiến Vlog sẽ di chuyển theo hướng bên phải, tức là đi hướng về phường Vĩnh Nguyên đấy các bạn. Và Tiến sẽ di chuyển để đi về nhà các bạn ạ. Lâu rồi Tiến cũng chưa đi qua con đường Trần Phú này, thành ra bây giờ nhân tiện đi quay video thì Tiến sẽ đi đường Trần Phú luôn. Con đường Trần Phú là con đường được mệnh danh là con đường đẹp nhất của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấy các bạn. Đồng thời giá đất tại khu vực này cũng rất là đắt đỏ nha mọi người. Đường Trần Phú một bên là các khách sạn và một bên là biển Nha Trang Khánh Hòa đấy các bạn. Và hiện tại bây giờ theo như Tiến Vlog nhìn thấy thì khách sạn ở bên đường Trần Phú cũng rất là vắng khách nha các bạn. Và lượng người tham gia giao thông ở trên đường Trần Phú cũng rất là thưa thớt. Mọi người có thể nhìn thấy đúng không ạ? Đây là tình hình chung của thành phố Nha Trang bây giờ đấy các bạn. Hầu như tất cả các khách sạn đều rất vắng khách. Ngày trước thì con đường Trần Phú lúc nào cũng tấp nập người qua lại các bạn ạ. Lượng xe cộ tham gia giao thông rất là nhiều và thường xuyên mà xảy ra tình trạng tắc đường đấy các bạn. Còn bây giờ mặc dù là hơn 5 giờ chiều, tức là giờ cao điểm, tuy nhiên đường phố khá là vắng vẻ. Xe cộ cũng rất là ít. Mình nhìn thấy chỉ có một số ít xe con đậu ở hai bên đường thôi các bạn ạ. Còn xe lớn hầu như là không có nha mọi người.
Các bạn có nhìn thấy đoạn đường này khá là quen thuộc không ạ? Nếu như mọi người là khán giả thường xuyên theo dõi kênh của Tiến Vlog thì đoạn đường này Tiến đã quay ở một số video cho mọi người xem rồi đúng không ạ? Ở phía bên tay trái của các bạn là công viên thanh niên, nơi thường diễn ra các hội chợ, các sự kiện thể thao thường được tổ chức tại công viên thanh niên nha các bạn. Và hôm trước Tiến có làm một video quay về hội chợ diễn ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấy các bạn. Và nếu các bạn chưa xem video đó thì các bạn có thể xem lại nhé. Còn bây giờ thì Tiến Vlog sẽ quay lại một chút khung cảnh công viên thanh niên Nha Trang tại thời điểm hiện tại để cho mọi người xem. Hiện tại bây giờ thì Tiến đang đứng tại ngã ba đường Hoàng Diệu và đường Trần Phú nha các bạn. Như vậy là video ngày hôm nay Tiến đã giới thiệu đến các bạn hai con đường. Con đường thứ nhất là con đường Nguyễn Thiện Thuật và con đường thứ hai là con đường Trần Phú, đoạn từ hẻm 86 Trần Phú đi về phường Vĩnh Nguyên nha mọi người. Và mọi người đang theo dõi video này, nếu thấy video của Tiến Vlog hay và hữu ích đối với tất cả mọi người thì các bạn đừng quên cho Tiến Vlog một like, một bình luận, một chia sẻ và một đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và video ngày hôm nay của Tiến Vlog cũng xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.